Chi và Minh Tuấn. chào mừng quý vị khán giả quay trở lại với chương trình Come Out. Nhìn vô cái nói hai này nghĩ sao hai đứa tóc ngắn quen nhau, nhìn thấy ghê. Nói vậy luôn anh, nói thẳng luôn. Bởi vậy em muốn nói cho mọi người biết cái đó cũng chỉ là tên gọi thôi, quan trọng là cảm xúc của mình. Đúng rồi, cảm xúc thôi. Còn người ta thích tóc ngắn tóc dài là cái sở thích của người ta để tóc modern. Xin mời hai em. Đó, nắm tay kìa chị ơi. Em chào chị. Rồi, hai em giới thiệu đôi nét về bản thân mình nhá. Dạ em là Nguyễn Châu Đoan. Dạ em là tên gì? Phạm Thanh Như Ý. Phạm Thanh Như Ý. Tên rất là đẹp. Và Như Ý. Dạ em đố anh chị hai đứa em bao nhiêu tuổi? Tầm 19, 20. 19, 20 hay 18, cỡ đó 20 đổ lại 18 tới 20. Dạ em 21. Em 25. Em thấy mấy bạn ở Bách Hợp á, trẻ ơi là trẻ. Trẻ. Bao nhiêu cặp rồi? Đố anh chị là em với lại bạn này là ai kèo dưới ai kèo trên? Sao đố quà vậy? Bà được lên một cái đố quà cho ông. Ở đây kèo trên, áo vàng kèo trên, áo trắng là kèo dưới. Đúng không? Dạ đúng rồi. Cho anh nghe về câu chuyện tình yêu của hai đứa đi. Dạ hai em quen nhau là ngày 3 tháng 12 năm 2016. Đến hiện tại bây giờ là 2 năm 3 tháng 21 ngày. Trời, nhớ chính xác vậy đó hả? Cơ duyên nào đem hai em đến với nhau? Hai đứa em đều là những mảnh ghép mà không hoàn hảo, đều bị chia tay với mối tình. Em mới thấy bạn á đăng tút lên trên Zalo á, nên là em mới vào bình luận an ủi. Bạn ở Bình Dương, còn em là ở Sài Gòn. Bạn mới lên Sài Gòn là hẹn gặp em lúc 12 giờ. Từ Bình Dương chạy đến 12 giờ đêm. Ôi em gan quá ha. Trong lòng nghĩ thôi giờ hứng đi đi chứ cũng không biết có chịu ra mặt không, cũng nói chung là sợ phiêu rồi. Khi còn hứng nó lên tới cổ rồi hả? Không nhét nó xuống được hả? Rồi lấy điện thoại điện luôn. Bữa nhắn tin cho em nói là ăn cái gì chưa, cái em mới trả lời là chưa ăn gì hết, là không thấy trả lời cho em luôn. Là em tưởng là chắc bận rồi hay gì, cái ngủ mất. Lát mở mắt dậy thấy đem tới một hộp cơm cho em, là chạy từ Bình Dương lên Sài Gòn, xong rồi trong túi chỉ có 40.000 và không có xe luôn, mượn xe ta đi. Cái này cũng là chiêu. Rồi ăn hộp cơm là coi như là dính luôn đó. Thích liền hả? Là về thầm ôm trụng nhớ vậy đó, nhớ Nhung hoài luôn. Nhắn tin làm phiền em hoài luôn. Em đi làm là 6 giờ sáng mà nhắn tin tới 2-3 giờ sáng em kêu ngủ đi, trời cho tôi đi làm nữa mà nó không chịu ngủ. Nó không chịu đâu, không chịu đâu. Nó nhõng nhẽo, nó không cho em ngủ luôn. Kèo trên mà nhõng nhẽo là sao? Không chịu đâu, không chịu gán chịu. Ai quyết định là sẽ riêng ở chung với nhau? Tại vì lúc đó là em vẫn còn đang bị người yêu cũ làm phiền. Đúng rồi, kiểu như ghen á, ghen thầm á, vẫn chưa nói là thích em mà. Ghen làm sao? Đi xuống dưới này với tôi đi, đừng ở trên đó nữa. Tôi thấy vậy tôi khó chịu lắm. Em cũng đồng ý xuống, nói xuống lo cho em đi kiếm việc làm cho em. Sao dễ quá vậy em? Có khi dụ em làm sao? Đúng rồi, dụ em á, tại vì xuống đâu có xe đâu. Ủa không có xe thì hai đứa di chuyển đi làm đi? Là đi mượn bạn. Lúc đó khổ lắm mà. Không có xe, không có tiền gì hết. Rồi hai đứa sống như nào? Lúc đó là em vừa nghỉ công ty á, là còn có lương trên công ty, còn bạn này là không có luôn. Là đi bán hàng online, được ngày được đồng, còn ngày thì không có ai đặt thì không có tiền luôn. Đi mua đồ ăn á, là cũng mua nợ ngồi quán người ta là 3 triệu á. Em xuống là em lấy tiền đó lo em trả nợ cho. Mới đầu là kiếm việc làm là khó khăn, là công ty không tuyển tomboy, không tuyển tóc ngắn. Vô mấy cái trung tâm mà giới thiệu việc làm á, xin làm được công ty kia nó nhận đúng 8 ngày là thôi. Hết hàng nó không cho làm nữa, đuổi. Là nhận đúng cái lương đó là lo ăn lo uống, xong kiếm được cái công việc là làm quán nhậu. Hai đứa vô làm lương. Trời, người ta tomboy cũng là con người, sao không nhận? Mấy người này kỳ quá. Nhiều người ta nhìn không có hợp mắt. Kỳ, cái không hợp mắt cái gì người ta làm việc được thôi chứ. Tự nhiên không hợp mắt sao mới là hợp mắt. Không, ý em bảo là ở ngoài xã hội á, nhiều người ta nhìn người ta không thích. Kỳ, thật sự rất là kỳ cục, rất là kỳ cục. Giờ cuộc sống lúc đấy đỡ hơn không em? Dạ cũng đỡ, nhưng mà bạn này thì bạn tin người quá nên là bị lừa hoài à. Tới giờ em xin được việc làm chưa? Bây giờ em làm công ty rồi. Bây giờ mới xin được đúng không? Trước là xin không được. Nên mình dẫn đem hồ sơ vô vẫn nhận, nhưng dạch hồ sơ ra hay sao á, nó chề mỏ này kia rồi nó khó chịu. Nhưng khi vô làm nhiều khi nó không thích mình, nó cũng kiếm cớ cho mình. Trời, nhưng bây giờ em làm được bền rồi đúng không? Bình thường phải không? Hai người bây giờ quen nhau cũng được vài năm rồi đúng không? Thì có cái kỷ niệm nào mà mình cảm thấy mình không bao giờ quên được không? Kỷ niệm đẹp nhất với em là hai đứa đi Đà Lạt. Ai cứ nói là lên Đà Lạt về sẽ chia tay. Chị với anh Can yêu nhau đầu tiên là đi Lạc, nắm tay đi Lạc liền tay. Là về là năm sau cưới liền tay. Kiểu như chứng minh cho ta thấy là không có phải lên Đà Lạt là chia tay. Không, Đà Lạt là chỗ hạnh phúc hẹn hò. Trời chứ đâu ra chia tay vậy, mấy bạn đã bị ra dễ sợ không có chương trình đó. Giờ kỷ niệm nào mà buồn nhất của hai người? Buồn thì nhiều lắm. Đi xin việc làm không nhận là một. Đúng rồi.
Rồi cái gì nữa? Bị lừa, giới thiệu việc làm Lừa mà tình còn bị hả? lừa nữa. Ý kể chi tiết cái Chi tiết cú lừa đấy được tiết không? lường sao thí dụ vậy? Để Dạ cho được mọi ạ. người biết, mọi người tránh đó. Mới đầu là em đi vô trung tâm giới thiệu việc làm á, cái nó điện em lên tới thành phố, cái xong rồi nó kêu em đóng tiền, nó bảo là làm đây là lương tháng là 8 triệu 10 triệu gì đó, nó không nói rõ. Cái xong rồi em lên tới, nó bắt em đóng tiền trước, rồi xong kêu em đi về Thủ Đức á, lấy quần áo, rồi xong á, đi tới cái chỗ xin việc là ngay Âu Bình Dương. Cuối cùng vô hỏi á, bảo vệ cũng không nhận em luôn, nó bảo em tóc ngắn không nhận, rồi thêm cái là xăm này kia không thích, rồi lương thực tế luôn chỉ có 5 triệu bạc thôi. Là gạt Là đó. em về em lại mất tiền mà thêm mất tiền đồ nữa. Lúc đó em nói chung là không còn tiền luôn, mình phải nợ đó. Mà bị lừa nhiều lắm. Hai đứa đi làm quán nhậu được ít tiền á, dồn lại mua cái xe cũ, bị lừa tiếp. Đưa cho người ta 5 triệu lấy cái xe, xong lấy về là đi không được luôn. Đi không được em gửi lại trả, nó đưa lại cho em có 4 triệu thôi, nó lấy 1 triệu. Nó nói là không gầy mấy đứa em chạy xe của anh hư. Khi mua nó nói cho mình chạy thử 1 tuần, tại mình mua xe cũ lại mà. Lỡ rồi biết sao giờ, cũng phải nén cầm 4 triệu đi năn nỉ người ta mua chiếc xe khác. Lúc đấy gia đình của Ý đâu? Nói chung là ba mẹ em ly thân. Bố mẹ em ly thân với nhau lâu chưa em? Dạ 10 mấy năm rồi. Là em sống với ai hả? Dạ hồi đó thì em sống bà nội. Em tự lập, nói chung là 14, 15 là em đi lên thành phố làm rồi. Là một mình đi lên thành phố vậy đó? Dạ không em đi chơi thể thao. Ủa chơi môn gì em? Dạ bóng đá. Wow, bóng đá hả? Lúc trước mập lắm anh, tại giờ ốm rồi. Rồi gia đình của em, mọi người có hỗ trợ gì cho em không? Ba mẹ em thì biết á, nên chấp nhận. Vấn đề là nhà em cái chuyện đó là dễ lắm. Dễ. Dạ, nhẹ nhàng lắm, không có khó khăn như những nhà khác. Nhà khác em thấy là đấu tranh để sống với chính mình rất là cực khổ. Nhưng mà em thì lại khác. Em cảm thấy là em là người hạnh phúc nhất rồi. Không cần tiền cần bạc, chỉ cần gia đình như vậy là hạnh phúc. Nhà em có anh chị em gì không? Dạ có anh. Chắc là ba mẹ em thương em và biết em từ nhỏ vậy rồi. Trong đó ba mẹ em không cảm thấy là bị hụt hẫng. Muốn cho gia đình biết thì gia đình cảm thấy là không bị sốc. Nên là gia đình bạn này là bình thường với em đúng không? Em thì lớn luôn, lớn mới phát ra. Hồi bé Dạ. là vẫn quen con trai hả? Hồi bé là em vẫn con gái bình thường, vẫn chơi những trò chơi bình thường luôn. Xong rồi là Ủa sao lạ lùng vậy trời? Bao nhiêu năm mới phát ra? là lên tới lớp 11 á. Sao tự nhiên phát ra vậy trời? Không, là lúc đó tại vì trên em là trên kiểu như vùng sâu vùng xa, không có cái gì luôn. Kiểu như là lúc đó cũng không xài internet, không biết gì hết trơn á. Rồi mấy cái đó đâu liên quan tới chuyện bà phát ra đâu. Thích thì thích nhưng mà mình không biết cái đó là cái gì. Mình không biết cái đó là cái gì. Chưa có thông tin về cái đó chị thích con gái giống mình. Đúng rồi. Nhưng mà ngày xưa em đã từng thích con trai gạt. Có thích con trai gạt không? Có quen trai Dạ gạt? có quen. Có quen trai gạt bình thường mà có cảm xúc không? Không nên em mới bỏ em quen Không gái. có cảm xúc thì em phải nghi là em là một giới tính khác đặc biệt chứ. Xong rồi em mới coi một cái bộ phim á, là Những Đứa Con Biệt Động Sài Gòn. Ừ. Mới có là Của Phượng Đê. phim bắn súng. Đúng rồi, có Phượng Đê với lại một người con gái ôm hôn nhau này kia, tự nhiên em thích. Em thích cái cảm giác Đúng vậy rồi. giống như trong phim. Son phấn lên thì bọn con trai chạy theo dài dài. Thế sao hôm trước chị bảo con Lê Lê hấp dẫn hơn em? Xong rồi anh em ông cũng mua cho em một cái điện thoại cảm ứng đó. Thế em lên em coi. Em lên mà em tra, em không biết tra là sao hết. Em mới tra là gái yêu gái thì nó mới hiện ra led. Rồi em nhờ một người em tải cho em cái Facebook, làm một cái Facebook là để tên con trai. Xong em mới kết bạn hết tất cả những ai là led kết bạn hết luôn. Xong cũng nhắn tin với một hai người để tìm hiểu. Thì nhắn tin với một bạn đó là tóc dài. Tóc dài nhưng mà tự nhiên bạn đó lại làm chồng. Em mới thấy là em hỏi thì bạn nói là bạn là SB mềm. SB mềm hả? Mềm, dạ. SB mềm là sao? Là có nghĩa là một người chồng nhưng mà tính mềm mại đúng không? Mềm đúng rồi. SB là giống như led mà đóng vai vợ. Hay ra không? Không. Les là có SB với cái gì nữa đó đúng không SB, em? fem. Cho cái gì mà nhiều vậy trời. Thì giống như là SB gay là... thì sẽ có top là pop. Đúng rồi. Tôi không hiểu. Là SB với fem là SB là chồng. SB là đóng vai chồng. Dạ, fem là vợ. Fan đóng vai vợ nhưng mà là mấy người led đó đúng không? Dạ. Nhưng mà trong SB lại có thêm mấy loại phương diện nữa. Là SB mềm là làm chồng những tóc dài mềm mại, còn SB cứng nữa là SB cứng là tóc ngắn mà làm chồng. Dạ. Sao cái giới của em nhiều giới quá em nhiều lắm luôn á. Cái giới anh chị gọn gàng lắm. Gay những giới hết. Đúng rồi. Không?
Trong giới của em á, Có gay boss, cũng có boss chồng, nữa. có Boss. vợ mà. Gây cái chồng bây giờ rồi thôi, rồi với là những người chuyên giới hết. Tao điếm cho chị coi, chị từ đó cho tôi thật chị bị hoang mang á. Cái gì mà bi mềm, bi cứng rồi nè. Đúng rồi. Rồi cái gì nữa? Fan Fan là cái gì? là vợ. Em là vợ. Là vợ. Vợ là có vợ mềm với vợ cứng không em? Dạ không. Không à? Vợ là yếu rồi, là mềm rồi, còn cứng đâu được, cứng sao đóng cho vợ Đây được. nghe fan- có ví dụ fan như cá tính nữa. ví dụ như bạn này nhá, là một người nhìn rất cứng như là vợ. Tụi em là FB gay. Gay Em là là giống đặc biệt giống đó. như anh á, là FB Em là gay. thuộc cái đặc biệt Đã hai đứa tóc hai ngắn đứa cùng rồi. tóc ngắn quen. Quen nhau. Trời ơi, tôi cứ hay não quá. Tôi cứ Không, thật ra Trời nó ơi, mà không mà hiểu. Không. Nhưng mà tại vì trong cái giới này người ta biết Yeah. mình thực sự mình chị ngày xưa chị nghĩ là hai người lát thì một người đóng vai vợ, một người đóng vai chồng hết. Dạ em thấy rất là thú vị á, có nghĩa Thì là bây giờ thú vị nhưng mà mình bây giờ mình mới hiểu được là có cái gì mà nó nhiều quá vậy. quá nhiều đi. Đúng rồi, Nhưng cái mà này hai đứa em bị kỳ thị nhiều lắm. kỳ thị Ủa, tại tại sao? tại sao kỳ thị? Trong giới Tại hồi luôn. xưa là lúc nào cũng Tại một vì ngắn một dài. nói là ủa hai đứa tóc ngắn mà quen nhau, bộ là hai đứa là phong trào hả? Trong giới của anh có hai bạn Bình top thường, quen nhau này. hai đứa tóc quen nhau bình thường, ta đồng anh thấy cảm bình và yêu thường nhau. mà. Anh thấy có tình cảm thì quen nhau thôi Có chứ. tình cảm và đồng cảm với nhau là yêu, không cần biết cái gì. Hai người tóc cứng vẫn nhân với nhau mà Dạ, một đúng. người cứng một người yếu cũng vẫn với nhau được. Dạ đúng. Nhưng mà hai đứa chuyên giới là không có chịu nhau này mẹ. Xui quá rồi nha. Hai đứa chuyển giới là không có chuyện nhau mẹ. Nha. Có chuyện giới trai với chuyện giới gái yêu nhau được. Không. Có chị ơi, trên báo có. Không bữa có kìa, cưới luôn. Không mà chị không Trời ơi, cho tập đầu tiên của mình. Những trường hợp hiếm thôi. Đúng rồi. Bây giờ Ủa, chị nhưng mà hai bọn em đâu phải là hiếm hoi, với lại mấy bạn kia anh chỉ muốn hỏi là lý do gì họ lại kỳ thị bọn em? Họ nghĩ là tóc ngắn là phải quen tóc dài như vậy đó. Ủa, Luật ở đâu ra vậy? cái luật Đúng đó? rồi. không có Mới cái luật đầu đó nha. tụi em không Ờ. thích đâu. Mấy năm trước không hề thích luôn. Nhìn vô cái nói hai này nghĩ sao hai đứa tóc ngắn quen nhau. Nhìn thấy ghê. Nói vậy luôn anh, nói thẳng luôn. Bởi vậy em muốn Sức nói hào cho mọi người biết cái đó cũng chỉ là tên gọi thôi. Quan trọng là cảm xúc của mình. Đúng rồi, cảm xúc thôi. Đúng rồi. Còn người ta thích tóc ngắn, tóc dài là cái sở Đúng thích rồi. của người ta để tóc model. Thật sự giống như bây giờ chị làm con gái là chị chỉ thích con trai gạt, không phải trai gạt là chị không thích. Chỉ thích con trai gạt, không phải trai gạt là chị không thích. Mất cảm xúc. Anh nghĩ như vậy là đừng có phân loại bản thân mình. Đúng rồi. Cứ đi theo cái cảm xúc của mình thôi, nó như Đúng nào thì rồi. mình là như vậy thôi. Trong giới không giúp nhau thì thôi lại còn Tiếng kỳ kỳ thị thị nhau là nữa. sao? Mọi người kỳ thị mình chưa đủ hay sao? Bởi trong giới mình còn kỳ thị, đừng nói là người ngoài người ta không kỳ thị. Rồi, bây giờ mình chơi một trò chơi nhá. Là em sẽ nói cảm nhận của em về bạn này và ngược lại. Và bạn này ngược lại nói cảm nhận. Dạ, ăn uống là bạn này thích ăn mặn. Rồi còn ngược lại này. Bạn này thì thích ăn ngọt. Ủa vậy sao hai đứa có thể Ăn cái miền Tây nấu á. ăn chung được? Cự lộn rồi anh ơi. Hoài. Em bớt một muỗng đường là vừa ăn hai người. Rồi, nói về khác nhau, em đố chị Chi nha. Sở thích ăn mặc của hai bạn này như thế nào? Chị nhìn đi chị đoán. Bên đây thì mặc cái kiểu mà hơi tây. Bên kia thì kiểu trẻ trung. Trời, chị phân tích sâu quá. Một người màu sắc, một người đơn sắc. Là lúc nào em mặc đồ đen trắng như vậy không? Không, hai đứa mà muốn mặc đồ cặp á là phải anh chọn quần thì em phải chọn áo nha. Đau đầu lắm mới mua được một Wow, một hai bộ bọn đồ em cặp. cũng quá nhiều cái quy tắc ở trong đầu mình. Đúng rồi. Tại vì hai người cả hai vùng miền khác nhau nên Một người miền Trung, một người miền Tây. Rồi về tính cách. Bạn này thì hiền lành lắm. Còn em hung dữ lắm, hay chửi thề nữa. Chửi thề á? Không, chỉ chửi là cái gì sai thì mới chửi thôi, chứ không phải là ra đường nói là dở câu chửi thề ra không đúng. Đôi khi chuyện đó cũng không đến nỗi cũng sẽ chửi. là bị quen á. Giờ cũng bớt được chút đó. Vâng rồi hả? Rồi về sở thích phim ảnh của cả hai như thế nào nào? Em thích thể loại kinh dị. Kinh dị. Còn bên kia thích anh cũng phim thế. ma. Em thích tình cảm. Mỗi lần coi phim ma thì mày đi ra ngoài, hoặc là mày xuống giường, mày đừng nằm đây. Còn chị? Chị thích phim tình cảm Hồng Kông. Rồi về chi tiêu cá nhân của hai em thì như thế nào? Có khác nhau không? Có luôn. Cắt hết luôn mà. Sao khác hoàn toàn vậy mà ghép là chung mảnh hay Thấy gì? em hèn vậy chứ em xài thoát. Còn ở đây là cực kỳ tiết kiệm. Tiết kiệm đúng thôi, đi chơi bạn bè thì sòng phẳng tiền bạc rất ok. Nhưng khi về nhà chi tiêu quần áo đồ, đâu phải lúc nào cũng có tiền là mua quần áo này kia. Còn tính em thì lúc nào cũng thích quần áo xong bạn bè cà Cái này phê là bung này kia. tiền không cần biết là tiền đó ở đâu đâu. Em nhiều khi Còn em suy nhiều khi nghĩ em tức em nói là em làm cực khổ mới ra được tiền đó. Nên Đúng là rồi. anh ráng anh chi tiêu anh bớt lại. Bạn này nó cũng đúng chứ. Đúng. Có cái xong em đâu có nghe đâu, rằng lúc mình tức mà ủa ở đây cũng đi làm mà, nhưng mình không suy nghĩ, chưa hiểu đâu. Em còn nói tiền em là tiền em, anh là anh đi. Giờ mới biết là tiết kiệm để chung nhau tiền bạc mới dư. Mới có dư rồi để chung với nhau mới dư. Hai người hùng lại thì nó mới dư, hiểu không? Dạ. Hồi chưa quen em còn thoáng hơn nữa.
Rồi chị ơi, bây giờ thì chương trình có mời đến một vị khách đặc biệt, phụ huynh của cặp đôi này. Ok rồi, mời cô Na đi. Con chào Xin cô. chào. Mời cô Mời ngồi. Cô là mẹ của Châu Đoan, quê thì Quảng Nam nhưng mà cô vô Đắk Lắk kinh tế 10 mấy năm rồi, 19 năm rồi. Là cô đi từ ở ngoài Đắk Lắk vào Sài Gòn để mà tham gia chương trình này luôn? Không, cô xuống Bình Dương. À, là mẹ ở cùng với bọn em hả? Gần Dạ, sát Ở bên gần luôn. đó. Là sau khi nghe hai em chia sẻ về cuộc sống của mình á, cô có suy nghĩ gì không? Cô thì bây giờ nó bình thường rồi, nhưng mà hồi trước á, mới nghe của chuyện cô bé Đoan á, năm nó học 12 á, là thằng cậu nó chơi Facebook á, lên mới thấy là nó cắt tóc ngắn, là cô mới nghe là cô hết hồn luôn. Là cô đi làm ở Nha Trang á, từ Nha Trang cô phi về. Trong lúc cô nghe tin được cô ở Nha Trang á, là cục tức, cô tức ghê lắm. Cô về, cô tưởng tượng là cô về cô lôi ra cô quýnh một trận cho thừa chết xíu sống, rồi cô mới hả dạ. Mình đẻ con, mình nuôi con, mình thấy nó con gái rõ ràng. Chứ trong khi là cô chỉ có 2 đứa con, một trai một gái, thì mình cũng mong có sau này con nó trưởng thành thì cũng có một rể một dâu. Ai ngờ nói như vậy thì thấy cũng buồn. Còn bác trai suy nghĩ sao cô? Mà ông không chịu, ông kêu đừng, mày đừng có làm nhục tao. Kiểu đó tao không có cưới xin. Bác trai không đồng ý? Không đồng ý. Không, nhưng mà cô em mới dắt về ăn Tết. cô là thì ba cô đồng ý vẫn rồi. Bây giờ thì đồng ý rồi. Ba em là làm công an xã, sợ làng xóm rồi này Nó kia. dị nghị. Dị nghị, đúng rồi. Chỉ sợ mấy người đó thôi. Nhưng mà qua cái chương trình này đó thì cho cô gửi xin hai thằng cậu nó rất chi là phong kiến, nó không chịu, nó không muốn cho cháu nó như vậy, nó cứ buộc cái anh cháu nó thành con gái. Anh cho cô gửi chương trình này đó, nói giùm hai thằng cậu là thông cảm cho cháu và để cho cháu nó tự tìm cái hạnh phúc của nó, chứ đừng có để cho nó buồn tội nghiệp. Còn cái chuyện nó cưới chồng mà về không hạnh phúc thì cũng không sướng ích gì. Đúng rồi. Mình cũng khổ thêm cho nó. Anh chỉ muốn hỏi về cảm xúc của em khi mà em có một người mẹ vợ tuyệt vời như vậy á. Em nói chung là thương ba chăng mẹ, với lại cảm ơn bà. Ý là lúc em gặp khó khăn, bệnh đau, không có mẹ em bên cạnh, lúc nào cũng có bà. Hết tiền cũng cô ơi, đói cũng cô ơi. Lúc thời gian đó chưa được đi làm thì có thời gian rảnh cứ cả ngày cô ơi cô à, mà quấn như là con mèo đi theo chủ vậy, cứ quấn miết vậy đó. Quấn tới mà nhiều khi nói chuyện hay cháu giận, mà nhiều khi nói này mà em đâu hiểu. Tại vì mới đầu cô lên là cô nói chuyện, cô người miền Trung mà em không hiểu gì hết trơn á. Lúc đầu em sợ cô không thích em, rất sợ, chưa bao giờ em dám hỗn câu nào. Chỉ có đúng lần đó là cãi cô nhiều quá. Đi làm quán nhậu thì cứ nhậu tới với khách, xong rồi về với bạn bè tới 2-3 giờ sáng bỏ mặt cô. Mình đâu có suy nghĩ gì đâu, lúc đó mình chỉ biết vui thôi. Mà cô cứ giận mình, buồn, mình không nói chuyện em hoài luôn. Ở chung phòng luôn vẫn vậy đó. Vợ nói không nghe, mà mẹ nói thì lại nghe. Không phải mẹ mình, nhưng mình thương lắm, thật sự rất là thương. Ý, khi mà cái cảm xúc của em á, em có bao giờ nhớ về bố mẹ của mình không? Khi mà thấy Châu Đoan có một người mẹ tuyệt vời và người ba tuyệt vời như vậy. Dạ có chứ, thời gian này em được gặp mẹ rồi. Thế hả? Nói chung là lúc trước em cũng buồn nên không thương mẹ. Thấy nó hiếu thảo với mẹ nó từng ngày mình để ý. Cái mình cũng phải. Thời gian này em gặp mẹ rất nhiều, điện mẹ nhiều khi em lần phiền mẹ hỏi ủa sao lúc trước không điện giờ điện hoài. Cứ mẹ ơi con có tiền rồi con mua này cho mẹ, mua kia cho mẹ, thì lại bị chửi. Mẹ em tính y chang đây luôn. Mẹ rất thương hai đứa em, nhưng nếu mang hai đứa em đi lên thành phố sống á thì bỏ hai đứa em chết đói sao. Cho nên mới để cho ở với bà nội, mẹ em đi làm kiếm sống. Thì 3-4 năm liền nó chưa về. Thế sau là mấy năm sau này mẹ em làm có tiền, bắt đầu gửi về cho anh em học đại học, rồi em đi học 12 vậy đó. Cho nên lúc đầu em giận lắm anh à. Cứ thấy ai ba mẹ ai mà thương á, cái bắt đầu vô mình nịnh cho con kêu ba, cho con kêu mẹ đi. Em nói thiệt giờ em kêu không với chục người, nhưng mà không hiểu sao tại sao kêu cô không dám kêu mẹ. Chưa dám kêu luôn anh ạ. Chỉ khi đi gặp bạn bè nói nè mẹ tôi, nhưng trước mặt cô thì kêu bằng mẹ kêu không được, em không hiểu sao luôn. Mẹ cứ nói là mẹ gắng làm để dành tiền rồi cưới rồi mẹ lo. Em bảo hai đứa em tự lập, tự làm, tự cưới. Con làm MC chương trình này gần 40 tập rồi. Mỗi cặp mỗi khổ, mỗi người quá khổ đi, trong cái cộng đồng của tụi con nó quá khổ. Nhiều khi chính gia đình mà còn không thương, không chia sẻ, không đồng cảm thì đừng nói ngoài đời. Tại vì gia đình mà có đứa con vậy đó sốc lắm con ạ. Tại vì ví dụ mình sinh ra đứa con trai thì mình mong cho nó đứa con trai nó lớn, nó trưởng thành, nó có vợ, nó lập gia đình, nó có con. Chứ còn mình đâu có mong cho nó mà Dạ, đúng sau này nó không đi lấy vợ mà nó lại lấy con trai.
Nó làm chồng nhưng thì mà mấy mình em cũng này buồn. sinh ra như vậy á, không được trọn vẹn còn đau khổ hơn gấp trăm ngàn lần. Chính như bữa hôm mà tình cờ ở trong quán á, họ bắt buộc cô là phải là qua ngồi tiếp họ mới chịu. Cô là người tập vụ mà nó buộc cô phải tiếp nó thì cô mới từ chối. Nhưng mà cái công chủ quán nó kêu cô thôi, cô thương việc thương công gì lên gì tiếp giùm á. Tiếp một hồi thì 5-6 đứa như kiểu này nè, nó chạy vô má, đứa nào nó cũng kêu cô má mà má. Cái ba ông đang nhậu tê tê rồi mà ba ông giật mình. Ủa câu hả? Cái con em hết đó là ba ông đứng dậy tự động đi về luôn. Tức đến cỡ đó đó. Tại bạn không nhậu nó đập ba đi về luôn. Bạn em Cái như nó là hết. không thích những cái người phụ huynh, người mẹ mà có những cái đứa con kỳ dị vậy. À cô ơi, con có thắc mắc là cái ngày đầu tiên mà cô gặp Ý á, cái cảm xúc của cô như thế nào ạ? Cái đầu tiên cô gặp nó thì cô thấy cô cũng thấy bình thường, tại vì con mình đã dạy rồi cho nên là cô cũng thấy nó cũng bình thường thôi. Nhưng mà cô thấy khó chịu cái là tụi nó vui vẻ làm kiểu những Tình cảm nó quá kiểu như nó sao á. Cô kiểu như cô mắc cửa qua cái chỗ đó thôi. Ý là trai gái mà vậy mà em cũng mắc cỡ. Cô mắc cửa cái chỗ đó. Nói thiệt chứ giờ em không muốn yêu nữa. Sao nhỉ? Em chỉ muốn mong là có ngày cơ hội thì cưới bạn luôn chứ không yêu nữa, yêu mệt lắm. Yêu rồi là cãi nhau, cứ yêu là cãi vợ chồng là không thể bỏ được, Dạ, có đúng cãi rồi. cũng phải ở như bên bây giờ nhau. nè, em mà lỡ có đi nhậu về trễ là một là quăng đồ ra, còn hai mày đi, còn ba là tao đi. Bây giờ em phải đi chứ ai đi giờ. Nhiều khi rồi nếu hai em cãi nhau thì cô có tốn công hòa giải không? Dạ hòa giải hoài luôn. Nhờ mẹ đó, không nhờ mẹ là xong rồi đó. Thôi có hoài nữa. Tại vì cái thằng đó nó nóng tính lắm. Nó nóng tính mà nó ngang tính nữa. Nó cứ ép thằng này. Em cũng muốn bớt đi, cái chưa cái gì đi nhậu một xíu một việc đuổi người ta đi ra đường. Nhậu tới khuya. Nhậu là còn đỡ nha, mà chỉ lần khờ một xíu thôi nha là hay bị lừa chừng 200-300 ngàn một cái đi là về á. Chết. Tàn sát. Tại vì 200-300 ngàn nó thiệt là một buổi làm. Tại em nói vậy nè, cũng phải, anh biết một tiếng làm của em bao nhiêu tiền không? Cũng phải quý. Sao con nghiền cái gì? Bị lừa hoài luôn. Bị lừa Nói hoài mà gì không này biết cũng kinh không nghiệm. đúng, mà tại vì Sao con đang bị lừa em vậy? nhìn nhiều khi nhìn người ta chịu không được. Chỉ cần đi dạo quanh cái Sài Gòn thôi là hết tiền rồi đó. À, Ăn xin xong rồi mua vé số, rồi cái mua qua ngồi nhậu mà người ta bán trái cây dạo mua Thế trái này cây. mua hết. Mua hết. Thì để em ước là em giàu có em giúp đỡ người ta, chứ giờ mình cũng khổ rồi. Mình mua 1 tờ 2 tờ số nó không đáng. Mà giờ cứ gặp 10 người thì ra đâu 20 tờ là chết. Người 2 tờ, 10, 20 tờ là 2 tỷ. rồi bây giờ cuộc sống kinh tế của gia đình mình có ổn hơn chưa? Dạ ổn rồi. Tại vì hai đứa em cũng đang bỏ tiền trong tiết kiệm. Tầm là hai đứa em dự tính là 3 năm. Xong rồi hai đứa sẽ đi học nghề. Mở Cưới tiệm rồi tóc mới mở tiệm tóc. nhỏ nhỏ với lại xăm tattoo á. Rồi cưới nhau. À, Hạnh phúc quá. vậy là cũng có một cái mục đích, Đúng cái rồi, mục tiêu đúng rồi. chung với nhau đó. Rồi tụi em có muốn truyền thông điệp vì đến tất cả mọi người không? Dạ em có 2 thông điệp muốn truyền tới. Thứ nhất là không phải gia đình nào cũng khó khăn, cũng không cho con mình là sống thật với bản thân. Rồi cái thứ hai á là không phải yêu nhau là lúc nào cũng hợp mới yêu được. Tại vì mình phải thay đổi để hai đứa đều hợp. Không phải là mình bắt buộc người ta phải hợp với mình, mà mình phải tự thay đổi để thấy người ta hợp với mình hơn. Và thay mặt chương trình thì chị và Tuân cũng chúc hai em được nhiều sức khỏe, được nhiều may mắn và thực hiện được cái ước mơ của mình. Cháu xin cảm ơn cô vì đã là một người bạn đồng hành rất tuyệt vời cho cuộc đời và cả tình yêu của hai bạn. Và cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình. Xin mời mọi người hãy đón xem chương trình Come Out Bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buds. Tất cả mọi thắc mắc sẽ được trả lời nhanh chóng và trực tiếp ở fanpage Come Out Bước ra ánh sáng. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.